Đất nước chìm trong giày xéo. Nhưng giữa rừng Lam Sơn, ngọn lửa nghĩa vẫn cháy âm ỉ, chờ ngày thắp sáng non sông. Cuối năm 1424, 10 năm sau hội thể Lũng Nhai, nghĩa quân Lam Sơn ẩn mình giữa rừng sâu, chờ ngày lửa khởi nghĩa bùng cháy. Trong lều tranh ẩm ướt, Nguyễn Trích trải bản đồ. Muốn dựng nghiệp lớn, phải chiếm Nghệ An. Lê Lợi nhìn ánh lửa, giọng trầm: đất Nghệ hiểm yếu, dân thuần lòng, trời sẽ giúp ta. Chống hiệu nổi, nghĩa quân rời bản doanh trong đêm tối. Gió núi gào thét, xương trắng phủ thiên nhẫn, con đường thử ý chí anh hùng. Bàn chân trần dẫm đá lạnh, đói khát vây quanh, nhưng niềm tin vẫn cháy sáng giữa đêm nô lệ. Bóng Lê Lợi hiện lên giữa hàng quân, lá cờ nghĩa tung bay, biểu tượng của lòng bất khuất. Trinh sát trở về, phía trước là đồn Đa Căng, lửa giặc đỏ như máu. Lê Lợi rút gươm, đêm nay Lam Sơn sẽ ra khỏi bóng tối. Đừng quên theo dõi tập tiếp theo. Đêm mưa tháng chạp, nghĩa quân Lam Sơn tiến vào Nghệ An. Ngọn lửa phản công đã bùng lên giữa miền Trung. Pháo hiệu bắn thẳng trời cao, ánh sáng đỏ chiếu rừng mưa. Tiếng trống trận rộn vang, tiếng hò xé màn đêm. Quân Lam Sơn tràn vào bốn hướng. Gươm giáo lóe sáng, sấm rền hòa tiếng thét. Cơn bão phản công bắt đầu. Cổng đồn sụp đổ, quân Minh tháo chạy tán loạn. Tiếng hô giết giặc vang dội núi rừng, lời thề độc lập của dân Việt trỗi dậy. Lá cờ Lam Sơn được cắm giữa sân đồn, ánh lửa soi rực mặt người áo vải. Dân Đa Căng kéo đến, người mang cơm, kẻ gùi nước, nước mắt hòa trong mưa. Lê Lợi giơ cao thanh gươm: từ nay, đất này thuộc về người Việt. Ngọn lửa chiến thắng bốc cao, Lam Sơn bước vào thời kỳ phản công. Đừng quên theo dõi tập tiếp theo. Đầu năm 1425, ngọn lửa Lam Sơn bừng sáng khắp Nghệ An. Trà Long, Bồ Ải, Khả Lưu đều vang tiếng tự do. Trà Long, khói lửa ngập trời, quân Lam Sơn tràn vào như thác lũ. Bồ Ải, cửa tử giặc Minh. Lê Lợi thân chinh, thắng, mở trời Nam. Bài tan đại nghĩa. Phòng tuyến Bồ Ải sụp đổ, máu và khói hòa trong mưa, chiến thắng định mệnh. Khả Lưu, cờ Lam Sơn tung bay, quân dân hợp lực, giặc tan rã từng mảng. Trên núi Thiên Nhẫn, nghĩa quân dựng căn cứ mới, Lam Thành, chống trận rền vang. Nguyễn Trãi thảo thư chiêu hàng. Kẻ thuận dân, trời giúp, kẻ nghịch nhân, tất diệt. Bình minh Lam Thành. Lê Lợi nhìn về phương Bắc, thanh gươm rực sáng. Đại nghĩa Lam Sơn tiến về Thanh Hóa, Thăng Long. Đừng quên theo dõi tập tiếp theo.